Bộ phim mới Lang Xiang Rugu của Đàm Tùng Vận đã gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi và cuộc chiến giành ba nam thần nổi tiếng đã bắt đầu. Lang Xiang Rugu của Đàm Tùng Vận đã trở nên nổi tiếng trước khi quay phim. Cuộc chiến giành vai diễn sắp bắt đầu, ba nam thần được ca ngợi hết lời. Đàm Tùng Vận sẽ vào vai nữ chính trong Lam Hương Như Cổ. Bộ phim sắp khởi quay, nam chính vẫn chưa được quyết định. Đinh Vũ Hy, Tiêu Chiến, Đặng Vĩ là những ứng cử viên được yêu thích nhất. Bộ phim được viết bởi Đồng Hoa và kể về câu chuyện trưởng thành của nữ anh hùng Thẩm Gia Lan. Đàm Tùng Vận có kỹ năng diễn xuất và ngoại hình nổi bật, ba nam chính đều có kinh nghiệm đóng phim cổ trang nên bộ phim rất được mong đợi. Trong số nhiều bộ phim sắp được quay, có tin đồn từ rất sớm rằng Đàm Tùng Vận sẽ vào vai nữ chính trong Lang Hương Như Cốc, và những diễn biến liên quan luôn. Gần đây, một số cư dân mạng tiết lộ rằng Lam Hương Như Cổ sẽ khởi quay vào tháng 4, việc lựa chọn nam chính đã gây ra sự cạnh tranh khốc liệt. Việc kêu gọi ba nam thần cổ trang như Đinh Vũ Hy, Tiêu Chiến và Đặng Vĩ tham gia vào vai diễn này không ngừng tăng lên, khiến toàn bộ phim trở thành hit ngay cả trước khi bắt đầu quay. Thông tin nộp hồ sơ có liên quan cho thấy Lang Hương Như Cổ là phim thần tượng cổ trang dài 40 tập và biên kịch được xác nhận là Đồng Hoa, người đã tạo ra Trường Hương Tư. Toàn bộ phim dựa trên sự trưởng thành của nữ chính. Nó kể về câu chuyện của nữ chính Thẩm Gia Lan, cháu gái lớn nhất của học giả đại học ban đầu. Sau khi trải qua sự thay đổi lớn trong gia đình, cô phải sống với một thân phận mới. Cuối cùng, thông qua sự hợp tác với nam chính, cô đã xóa bỏ sự bất công của gia đình và bắt đầu một chương mới trong bối cảnh câu chuyện và bối cảnh của các nhân vật. Việc chọn Đàm Tùng Vận vào vai nữ chính của Lam Hương Như Cốc chắc chắn là rất phù hợp. Từ khi ra mắt, Đàm Tùng Vận đã đạt được thành tích xuất sắc trong nhiều lĩnh vực với ngoại hình nổi bật và khả năng diễn xuất tốt, tích lũy được sự thu hút và danh tiếng tuyệt vời của khán giả. Cô là một trong những bông hoa thập niên 90 có thể gánh vác nhiều bộ phim truyền hình nhất. Sau khi trở lại dòng phim cổ trang với Ghê Thư Kim Nhân Gia, cả bối cảnh phản công của nhân vật và các yếu tố trinh thám liên quan đều sẽ rất phù hợp với Đàm Tùng Vận. Đàm Tùng Vận vốn là mỹ nhân trong trang phục cổ trang, với thực lực của mình, cô chắc chắn có thể hoàn thành xuất sắc vai diễn một lần nữa, mang đến cho chúng ta những bất ngờ mới. Ngoài Đàm Tùng Vận, nam chính của Lam Hương Như Cốc vẫn chưa được quyết định. Nhưng trong số những đề cử từ cư dân mạng, Đinh Vũ Hy thích nhất. Đầu tiên là Đinh Vũ Hy. Sau khi đạt đến đỉnh cao danh vọng với dòng sông Tinh Đêm Vĩnh Hằng, Đinh Vũ Hy đã trở thành một cái tên hot trong nhiều bộ phim cổ trang. Với ngoại hình nổi bật trong trang phục cổ trang, khi nhận được vai diễn phù hợp với mình, diễn xuất chung của anh thực sự đáng kinh ngạc. Với kinh nghiệm diễn xuất trong các vở kịch rối cổ như Extreme Boundary Dream Lover, là một nam diễn viên hàng đầu tuyệt đối sinh vào những năm 1990, Tiêu Chiến vừa có ngoại hình đẹp vừa có kỹ năng diễn xuất tốt. Bất kể là diễn xuất trong các bộ phim truyền hình do anh thủ vai chính, hay là khả năng gánh vác một bộ phim và sự nổi tiếng của anh, thì rõ ràng là không còn nghi ngờ gì nữa. Nếu Tiêu Chiến thực sự có thể đóng vai chính trong Lam Hương Như Cốc, thì với thực lực và sức hút giao thông của anh, cộng thêm sức hút khán giả và danh tiếng tốt của Đàm Tùng cao của phim thần tượng cổ trang, họ sẽ có khả năng cạnh tranh tuyệt đối về ngoại hình, cảm giác chính phú và các khía cạnh khác. Cuối cùng là Đặng Vĩ. Mặc dù diễn xuất của Tiên Đài có cây chỉ ở mức trung bình, nhưng với vai nam chính, Đặng Vĩ vẫn giành được sự công nhận và yêu mến của khán giả, bất kể là vẻ ngoài điển trai trong trang phục cổ trang hay kỹ năng diễn xuất bùng nổ. Trong số nhiều bộ phim sắp được quay, Lam Hương Như Cổ đã thu hút sự chú ý của cư dân mạng vì có tin tức ban đầu rằng Đàm Tùng Vận sẽ vào vai nữ chính. Có tin tức gần đây rằng Châu Sinh Như Cố dự kiến sẽ khởi quay vào tháng 4. Việc lựa chọn nam chính cũng gây ra nhiều tranh cãi. Đinh Vũ Hy, Tiêu Chiến và Đặng Vĩ, ba nam thần cổ trang đều rất được mong đợi. Sự tham gia của họ đã làm cho bộ phim này trở nên rất nổi tiếng ngay cả trước khi quá trình quay. Sự tái sinh và tình yêu của Thẩm Gia Lan.
Lan Hương Như Cổ là bộ phim tình cảm cổ trang dài 40 tập. Biên kịch của vở kịch này là Đồng Hoa, cũng là tác giả của Trường Hương Tư. Câu chuyện chủ yếu xoay quanh quá trình trưởng thành của nữ anh hùng Thẩm Gia Lan. Bà vốn là cháu gái của một vị học giả lớn, nhưng sau khi gia đình bà trải qua một sự thay đổi lớn, bà phải sống với một danh tính mới. Cuối cùng, với sự hợp tác của nhân vật nam chính, cô đã giải quyết được nỗi oan trong gia đình và mở ra một chương mới trong cuộc đời mình. Đàm Tùng Vận thích hợp đóng vai chính trong Lan Hương Như Cốc. Nếu thực hiện bộ phim truyền hình Lan Hương Như Cốc, để Đàm Tùng Vận vào vai nữ chính sẽ là một lựa chọn sáng suốt. Kể từ khi ra mắt, Đàm Tùng Vận đã thể hiện tốt ở nhiều thể loại phim truyền hình với vẻ ngoài tươi trẻ và kỹ năng diễn xuất vững chắc, khán giả và có danh tiếng rất tốt. Cô là một trong những nữ diễn viên hậu thập niên 90 rất có khả năng hỗ trợ cho bộ phim truyền hình. Kỳ vọng vào bộ phim cổ trang mới của Đàm Tùng Vận. Sau khi trở lại thành công với phim cổ trang với Ghê Thư Kim Nhân Gia, cả cốt truyện phản công của nhân vật lẫn yếu tố trinh thám đều rất phù hợp với Đàm Tùng Vận. Đàm Tùng Vận là một mỹ nhân trong trang phục cổ trang. Cô ấy có khả năng diễn giải vai diễn một cách hoàn hảo và mang đến cho chúng ta những bất ngờ mới. Nam chính của Châu Sinh Như Cố vẫn chưa được xác định. Ngoài Đàm Tùng Vận, nam chính của Lan Hương Như Cốc vẫn chưa được xác định. Tuy nhiên, trong số các ứng cử viên được cư dân mạng giới thiệu, Đinh Vũ Hy, Tiêu Chiến và Đặng Vĩ là những người được yêu thích nhất. Jin Yuxi, diễn viên mới được yêu thích của phim cổ trang Như Cố, Đinh Vũ Hy trở thành sự lựa chọn phổ biến cho phim cổ trang. Anh ấy có vẻ ngoài rất hợp với trang phục thời đó và thể hiện rất tốt vai diễn phù hợp. Với kinh nghiệm diễn xuất trong các bộ phim cổ trang như Châu Sinh Như Cố, Đinh Vũ Hy không gặp khó khăn gì khi vào vai nam chính. Sự hợp tác của anh với Đàm Tùng Vận cũng rất mới mẻ và có thể mang đến những điểm nhấn khác biệt cho khán giả. Ưu điểm của Tiêu Chiến khi tham gia Châu Sinh Như Cố. Tiêu Chiến là ngôi sao hàng đầu trong số các nam diễn viên hậu thập niên 90, vừa đẹp trai vừa có kỹ năng diễn xuất xuất sắc. Cho dù là trong các tác phẩm anh tham gia hay khả năng và sự nổi tiếng của anh trong việc thu hút khán giả, anh đều không bị tranh cãi. Nếu Tiêu Chiến thật sự có thể đóng vai chính trong Châu Sinh Như Cố, với thực lực và độ nổi tiếng của anh, cộng thêm sự nổi tiếng và danh tiếng tốt của Đàm Tùng Vận, sự kết hợp họ sẽ có lợi thế cạnh tranh tuyệt đối về mặt ngoại hình và cảm giác cặp đôi. Kỹ năng diễn xuất của Đặng Vĩ được công nhận. Tuy diễn xuất trong Châu Sinh Như Cố không được lý tưởng, nhưng nam chính Đặng Vĩ vẫn giành được sự công nhận và yêu mến của khán giả nhờ vẻ ngoài điển trai trong trang phục cổ trang và khả năng diễn xuất bùng nổ. Xét theo năng lực của Đặng Vĩ, nếu anh thực sự có thể đóng cặp với Đàm Tùng Vận trong bộ phim cổ trang Châu Sinh Như Cố, thì diễn xuất của anh trong phim và cảm xúc chính phú của anh với Đàm Tùng Vận sẽ rất đáng mong đợi. Đàm Tùng Vận đóng vai chính trong Châu Sinh Như Cố. Điều chắc chắn là nếu được Đồng Hoa chấp bút và Đàm Tùng Vận thủ vai chính, bất kể diễn viên trẻ nổi tiếng nào đảm nhận vai chính, Châu Sinh Như Cố cũng sẽ trở thành bộ phim cổ trang rất đáng mong đợi và có tiềm năng lớn trong tương lai. Đặc biệt nếu Tiêu Chiến và Đàm Tùng Vận kết hợp mới cho phim cổ trang. Với năng lực của Đặng Vĩ, nếu anh thực sự có thể kết hợp với Đàm Tùng Vận để đóng vai chính trong bộ phim cổ trang Lan Hương Như Cổ, diễn xuất và cảm xúc chính phú của anh với Đàm Tùng Vận vẫn rất đáng mong đợi. Lan Hương Như Cổ sẽ là một trong những bộ phim cổ trang được mong đợi và hứa hẹn nhất trong tương lai. Nếu Tiêu Chiến và Đàm Tùng Vận thực sự bắt tay nhau, bộ phim này được kỳ vọng sẽ trở thành đỉnh cao mới của phim cổ trang. Bạn nghĩ gì về điều này? Chào mừng bạn để lại tin nhắn riêng và chúng ta hãy cùng